Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime. Trong tập trước của Golden Time, nhiều sự việc đã xảy ra. Đỉnh điểm là cơn giận dữ của Coco dành cho Banri khi cậu đã nói dối cô để bí mật đi làm kiếm tiền. Trong hoàn cảnh đó, thật may rằng mọi chuyện vẫn trong tầm kiểm soát. Banri và Coco đã làm lành với nhau. Linda cũng chấp nhận lời đề nghị của Banri rằng hai người sẽ giữ khoảng cách với nhau để Coco không lo lắng gì thêm. Đến với tập tiếp theo, mở đầu là hồi ức của Banri về thời điểm sau khi cậu đã bị mất trí nhớ. Cũng là lúc khi cậu gặp Linda trong hoàn cảnh vừa mới trốn khỏi bệnh viện. Khi ấy, Linda cũng biết cậu không còn nhớ gì về cô, nhưng vẫn mong cậu có thể tới Tokyo và họ có thể gặp nhau tại đó. Linda lúc này rất ân hận vì mình đã không kịp để nói ra câu trả lời với Banri, vì cậu Banri kia vốn chỉ còn là linh hồn. Tuy vậy, Banri hiện tại vẫn tò mò về tín hiệu, chính là lời nhắn mà cô muốn gửi tới cho người bạn của mình, chính là Banri kia. Cô ấy chỉ có thể nói với Banri rằng cố lên nhé, cũng chính là lời nói dành cho Banri ở thời điểm hiện tại. Mùa hè đã tới, cũng là lúc diễn ra sự kiện liên hoan vũ điệu Awa mà câu lạc bộ lễ hội của Banri sẽ tham gia. Mọi người đều đã lên đồ lộng lẫy để chuẩn bị cho sự kiện. Coco cũng vậy, nhưng cô lại xuất hiện với vẻ mặt thất thần. Dù chỉ hơi hồi hộp, nhưng vẻ ngoài của Coco lại trái ngược. Còn không lâu nữa là sự kiện sẽ diễn ra. Với tình hình hiện tại, Coco tô son cũng không nổi. Vậy là mọi người phải cùng nhau dùng kế sách để thao túng tâm lý Coco, giúp cô ấy vượt qua nỗi sợ này. Ấy vậy mà cả Banri lẫn Coco đều có thể làm theo và tình hình đã được cải thiện. Như vậy, họ đã suôn sẻ cùng nhau biểu diễn thành công trong lễ hội đầu tiên. Sau buổi lễ, Banri cùng Coco ra bờ sông với mọi người chờ tới giờ bắn pháo hoa. Nhưng không may thay, trời lại đổ mưa. Banri kia vẫn âm thầm theo dõi Banri hiện tại và dường như đang nguyền rủa cậu vì cậu đã bỏ rơi cậu ấy, gượng ép bản thân quên đi những kỷ niệm mà Banri đã dành cho Linda. Vì vậy, có lẽ Banri kia sẽ trở thành ác linh để khiến cậu đau khổ. Sau hôm đó là việc không đi được buổi chiếu phim, tới việc Banri nhận được cuộc gọi từ Mitsu rằng sẽ hủy cả chuyến đi trong tháng 8 đó và rời lịch sang tháng 9. Như vậy, chuỗi liên tiếp những sự việc không mong muốn đang dần xuất hiện nhiều hơn với Banri. Như mọi khi, Coco vẫn thường tới phòng của Banri. Cậu chờ ngay trước cửa thang máy để dành cho Coco sự bất ngờ. Nhưng người bất ngờ trước lại là cậu. Còn gì đau hơn khi cậu phải ăn trọn cú đấm của chị Nana ngay khi cửa thang máy vừa mở ra. Ngay sau đó, Coco lại xuất hiện từ phía thang bộ. Cô dự định sẽ trổ tài làm món yakisoba để khiến cậu bất ngờ. Cô chỉ yêu cầu Banri sẽ bịt mắt và ngồi yên một chỗ để mọi thứ cho cô thể hiện. Coco kể về câu chuyện người vợ hạc, một câu chuyện cổ tích dân gian của Nhật Bản. Banri cũng nhận ra câu chuyện đó. Cậu hiểu ý của Coco khi cô ấy bịt mắt mình để nấu ăn, một phần vì cô ấy không muốn bị hồi hộp. Thế nhưng một loạt động tác sau đó của Coco đều thực hiện với không khí, từ việc rửa tới thái rau và thịt, xào chúng lên, đều bị Banri nhìn thấy qua chiếc gương, vì chiếc bìm mắt bị tuột ra lúc nào không hay. Tranh thủ tới bước xào, Coco lấy ra hộp yakisoba đã làm sẵn, cho vào chảo và tiếp tục diễn. Khi ấy, nhìn vào gương, cô mới biết Banri đã theo dõi mình từ nãy tới giờ. Chẳng giấu được cậu, Coco sau đó cũng bày tỏ sự thật rằng cô vốn không đảm đang cho việc bếp núc. Tới mức bà hầu gái nhà Coco cũng giúp cô ấy vì thấy cô không làm nổi. Banri trò chuyện và đưa Coco trở về. Cậu cũng rất mong muốn rằng có thể dành thời gian với Coco. Cậu muốn cô đi Barcelona, nhưng cậu không thể. Trong khoảnh khắc, cậu cũng nghĩ về tương lai xa, rằng có thể Coco sẽ bỏ rơi cậu và đi theo một người con trai tốt hơn. Vậy là tập 13 tới đây đã kết thúc. Liệu rằng trong tập tới, chuyện tình giữa Banri và Coco sẽ tiếp tục diễn ra như thế nào? Cùng đón chờ video tiếp theo của series nghiệm anime nhé! Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại!